với Lisa Channel và hôm nay thì chị sẽ hướng dẫn cho các em cách sử dụng sticker để tạo ra những cái khung, cái ô thật là đẹp trong quyển sổ ghi chép của mình nhé. Nếu như các em không biết vẽ thì chúng ta có thể sử dụng sticker giống như chị nha. Chúng ta hãy tận dụng những sticker mà mình có được nè, hoặc là mình làm được nè, để làm ra những cái ô ghi chép thật là xinh xắn cho mình nhé. Các em có thể sử dụng những cái ô ghi chép này trong việc học của mình, chẳng hạn như là viết tiêu đề của những bài viết vô trong cái ô này chẳng hạn nè, giúp cho việc học của chúng mình trở nên sáng tạo hơn và đầy hứng thú hơn nè. Và quyển vở của mình nhìn nó cũng đẹp và bắt mắt hơn nữa. Hoặc là các em có thể viết trong quyển sổ nhật ký của mình những cái ô, cái khung giống như vậy nè, và chúng ta sẽ viết ra hôm nay việc cần làm của ngày hôm nay nè, hoặc là bài cũ, bài mới cần làm của ngày hôm nay, ngày mai sẽ kiểm tra những gì. Chúng ta sẽ lưu lại trong một quyển sổ để giúp cho việc học của mình trở nên dễ dàng nè, và các em sẽ không bị quên nữa nè. Các em thấy đó, vẽ rất là đơn giản thôi nè. Chúng ta có thể vẽ những cái khung hình vuông, hình tròn, hoặc là những đường nét đích, hoặc là hình những đám mây. Rất là đơn giản để chúng ta có thể giúp cho quyển vở của mình trở nên đẹp hơn rồi, đúng không nè?
Nếu như các em thích ô ghi chép giống như vậy thì hãy bình luận ngay bên dưới video để cho chị biết nhé. Và chị sẽ cố gắng tìm ra nhiều mẫu thật là đẹp hơn và sẽ làm cho các em xem nhé. Nếu các em thích thì hãy ủng hộ chị bằng cách đăng ký kênh, like và share các video sau nhé.